hai bên đang mong nhà thêm cháu, mong có con dâu hiền, mong có chàng rể ngoan, em bằng lòng rồi chờ anh mang trầu cao sang. Chẳng mong gì chỉ muốn lấy anh thôi, trao ly rồi dẫn bôi trăm năm tình dân thế, mang tay thơ họ hàng giao mãi ba cá tiền, anh đưa em về dinh đi em hứa bên anh trọn tình. Ai ai đâu khuyên được khi đôi đôi má em hồng, ai ngăn được duyên mình khi lòng muốn lấy anh, dù cho phong ba bao tố vui trần, giữa muôn ngàn sóng gió yên bình là nơi mỗi chàng. Nắng mưa ngày đêm em chỉ mong kề bên có anh, vui buồn mình chia sẻ. Ra mặt với ông bà, hai ta đã đi bên nhau biết bao ngày rồi, chắc để hôm nay xem ngày lành tháng tốt thôi. Đưa lên trên xe hoa rước dâu về nhà, hai bên thông gia cho phép cưới luôn nà. Dự tính cho tháng năm mươi mâm mướn thêm vàng nhạc, muốn càng thêm sung thì mời hát ca tê. Ngày tân hôn cũng đã đến rồi, ôi sao vui quá đi thôi, chú Tam lên đầu rồi mà thiên tư chẳng thấy đâu. Bạn con ơi nhớ đi tới đúng giờ chấm năm, chỉ có một lần bỏ hết công việc cứ để đó mai tình sao. Mời cô dâu chú rể cúi chào hai bên thông gia đi nào, càng hết ly này để rồi chúng ta là của nhau. Ngày mai sau anh hứa chú toàn chăm lo cuộc sống an nhàn để gia đình này của chúng ta vững vàng. Tập trung nghe tôi nói nha, lễ tân hôn chính thức được bắt đầu. Một tràng pháo tay cho cô dâu và chú rể cùng nắm tay đi lên trên sân khấu. Chúc hai bên được kết tình thông gia, đủ cây dâu bôi xong đến mặt tung hoa. Chúc đôi uyên ương được sánh bước cùng nhau nè. Trải qua ngày tháng mà chẳng mang bao thương đau. Cho phép cưới luôn nà, dự tính cho tháng năm mươi mâm mướn thêm vàng nhạc, muốn càng thêm sung thì mời hát ca tê. Ngày tân hôn cũng đã đến rồi, ôi sao vui quá đi thôi, chú Tam lên đầu rồi mà thiên tư chẳng thấy đâu. Mà con ơi nhớ đi tới đúng giờ chấm năm, chỉ có một lần bỏ hết công việc cứ để đó mai tình sao. Mời cô dâu chú rể cúi chào hai bên thông gia đi nào, càng hết ly này để rồi chúng chung nghe tôi nói nạ. Lễ tân hôn chính thức được bắt đầu, một tràng pháo tay cho cô dâu và chú rể cùng nắm tay đi lên trên sân khấu. Chúc hai bên được kết tình thông gia, dù khi giao bôi xong đến mới tung hoa. Chúc đôi uyên ương được sánh bước cùng nhau nạ. Trải qua ngày tháng mà chẳng mang bao thương đau. Bao năm bên nhau
không mong cao sang, chỉ mong ngày kết duyên cao trầu. Mong cho mai sau ta luôn bên nhau, nghĩa vợ chồng sắc son bền lâu. Từng ngày em ngóng trông, trông ngóng đến ngày em về làm dâu má anh. Đừng buồn, đừng rầu, đừng lo, có em đây mà em hiền. Ba em không khó, anh có chi lo. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây, quên hết nỗi lo, ta sống vui mỗi ngày. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây. Ba em quay anh rồi, em không nói anh em làm sao. Anh là trai đi đường, em là dâu hiền ngoan. Hai ta sống bên nhau, quên hết bao buồn phiền. Người miền Tây thiệt tình lắm, thương thì nói là thương, là em nói nghe đây, em thương anh lắm đó mình ơi. Cưới hồng chốt nha, yêu đương cho lắm rồi cũng chia tay à. Đã là duyên thôi mình sẽ cái phận, bên nhau tuổi trẻ đến già không hối hận. Anh yêu em ba chưa dễ ẹt, ai nói mà không được như anh nè. Lấy anh hôn chầu cao anh đưa tới dạm hỏi em về rồi chọn ngày lành. Xe hoa váy cưới dọn dẹp cửa nhà đón mừng cô dâu mới, nào là rượu hồng, này là nhẫn cưới, gói gọn tình mình chân thành tuổi đôi mươi. Cầm tấm thiệp hồng xe duyên kết lối, tên chúng mình có cả ngày thành đôi. Cổng cưới hoa vàng ngập tràn cho ngày cưới, chỉ chờ anh rước nàng từ Sài Thành về nhà rồi. Rộn ràng ngày thành hôn của đôi ta, cô chú bác dì sau ngày hôm nay có thêm cháu dâu luôn nha. Chần chờ làm gì chồng ơi, tới luôn anh cứ chơi hết mình, xịn quá thì có em lò. Đám cưới tưng bừng ngập tràn làng trên sông, vui vui mừng ba má hai bên nâng ly chúc nhau vui vẻ. Thì để cô dâu để tiền lễ cho đi. Cũng gia vậy thì xin hai cháu xá bốn xá hai gì cũng tại hai xá một lần đi, xá một lần rồi bốn lễ tam lễ tứ lễ rồi. À, bên gia tiên đã xong, giờ mình đại phật đã xong, giờ bây giờ đến phần ông bà cô bác chuyện tiền. Cứ hết là phần ông bà, ai là ông phần ông bà đó ạ? À? Giờ bà chỉ thì bên đàn ca không có, thì bên phần ông bà của có dâu ơi, dâu ơi. Hôm nay thì tôi cũng là ba là chú của cô dâu, cũng đại diện cho nhà gái. Xin phép giới thiệu là cô họ nhà gái qua đây để dự lễ thành hôn của hai con. Thì đây thì trước hết là bà ngoại, đó là mẹ cô dâu. Dạ, phần bên phần ông bà đã xong thì đến được phần chú bác, cô dượng. Chị ai là phần bây giờ chú bác không có thì qua em. Bây giờ thấy phần cô, ai là cô lớn nhất là bước lên trên này cũng nhận như lễ của cháu ạ. Ăn cô đợi cô có tiền kìa. Tiền nó nhiều lắm sao mà nó chính mở quà nó ra rồi đó. Dạ rồi, hai bác đứng sát vô đi. Rồi chú để rượu lại xíu đi cho. Rồi hai em viên rượu đi. Rồi các bạn nhiên nha, cầm rượu lên đi. Chú để cầm rượu. Rồi, hai bác nhìn lên này con nè. Rồi, nhìn mấy cười tươi nha. Rồi. Rồi uống rượu đi con. Cầm chăm nha. Còn ai là cô dưỡng ông bước ra để
chết. Rồi qua đây nha, ba qua đây nhà cái bụng bằng cái giáp cái này vậy đâu có được không. Rồi bác đánh chết cho cô. Này gì? Rễ lùa đây xíu rồi. Tí nữa. Rồi bác đây biết xét qua chú rễ con tí nè. Rồi bác nhận chút rượu đi à. Rồi cho rễ nhìn lên luôn nha. 2, 3. Rồi còn ai là cô gì dưỡng gì bước lên trên đây để cho cháu làm rễ. Mời lần nữa đi chú. Còn ai là anh chị cô bác gì bước chân vô đây cho cháu làm lễ à? Cô đứng sáng vô cô dâu luôn coi. Đứng này. Sáng cô dâu chụp tấm trước đi. Đó ok rồi. Đứng đây qua đây đứng đi cho con nhận lễ thủ lễ của cháu. Qua đây nè. Rồi. Cho rễ ơi, cho rễ nó nới qua đây tí. Rồi, ok rồi, bắn sát vô cái rễ tí con à. Sát vô nữa. Rồi, bắn nhảy chân rượu đi bác ơi. Bắn nhảy chân rượu đi bác. Rồi, nhìn lên chú rễ, nhìn lên nè. Rồi bác đẩy cái tay xuống con đi cô ơi. Rồi hai bác ơi nhìn lên nè. Trong gia đình còn ai nữa không à? Bước ra phía trước để cho cháu nó. Rồi cô dì chú bác cậu mợ dì dượng gì còn ai thì xin mời bước ra luôn. Còn ai không để trễ cái không có rượu cho cháu ra gian nha. Cô có được chưa? Chị. Rồi cái bộ ơi, đứng vô luôn đi, cái bộ ơi. Cái bộ đứng bên đây luôn, kéo vô rễ luôn, cái bộ ơi. Ờ, đứng sát vô luôn đi. Bỏ chân rượu đi, cho em quay qua cô dâu đi, chú rễ. Quay qua cô dâu. Ờ, đợi sát vô cái bộ ơi. Rồi, đâm em vợ đi. Rồi, nhìn đây, chị ơi, cô dâu ơi. Anh ơi. Chị gì bước chân ra đây cho cháu làm lễ luôn à. Cho bên họ nhà gái đi giới thiệu cho. Để giới thiệu cho chú rể và cô dâu này biết à. Dạ đây là tôi xin phép là diện cô giới thiệu chung họ nhà gái đi mà để đi đưa dâu qua đây đi không? Thì nãy giới thiệu bà ngoại rồi, đó là mẹ của cô dâu, đó là cậu ba của cô dâu, đó là diện bảy, đó là diện cháu, cái đó là cô út, cái đó là cô dì năm. Tổng cộng là bên nhà gái là qua đây làm diện cô lễ là khoảng 30 người. Rồi mình xin đề nghị chú ông già có lại chung đi. Rồi xin chào đây. Chuyện gì thì rất cảm ơn đại diện mọi nhà gái. Và tiếp theo phần còn lại là hơi đi sai sót xin lỗi các nghe. Còn đến người chị nào đó là để tặng quà cho cô dâu cho chú rể. Con mời ba đứng lên đi. Bước lên trên luôn á. Rồi cầm chắc vô. Dâu ơi xây qua đây nè. Quay vô mẹ. Rồi ai cho nói luôn cô ơi. Ai cho nói luôn. Rồi cầm đi vô, quay ra ngoài luôn nha. Quay ra ngoài cho thấy luôn đi con. Bắt chai xét vô luôn à. Xét vô bắt ghế ơi, xét vô bắt ghế luôn. Tí nữa luôn. Rồi vô ơi. Xét vô mẹ tí nữa vô ơi. Rồi vô ghế nè, 2, 3, cười lên nè. Rồi đeo luôn đi cô. Rồi nhìn lên em dễ ơi. Rồi quay về hôn mẹ cái vô ơi. Ok. Mình trong gia đình ông bà cô bác cha mẹ tới phần chú bác ở xong giờ đến phần cha mẹ. Hai
cây có tội nước có buồn sẽ diễn. Sanh ra có ơn các ta và đại ơn cha mẹ. Thì hôm nay đến ngày vui để cháu quý và đại ơn cha mẹ. Hai bà cũng ly cái nha. Thế thì hôm nay thì cô dâu là chính thức là dâu của họ nhà cha. Đến được là họ nhà gái để ra mắt cô dâu của nghĩa anh cha nhà mình đó. Chính bà ngoại đã diễn đi. Rồi mẹ nhận rượu đi, mẹ nhận rượu đi. Rồi nhìn lên luôn bác ơi. Bà xui với hai bà xui để trao đổi cho nhau để kết tình thân chặt từ cô gia. Xin mời xin chào mẹ và mọi người. Rồi vô rễ, xách vô đi, xách vô vô rễ rồi đứng xách dây vô. Rồi xách dây vô, xách dây vô rễ đó. Vô rễ chú xách vô. Rồi hai bà xui nhìn lên, hai bà xui nhìn lên, nhìn lên. Con gái ơi nhìn lên coi cái nào con gái ơi. Rồi uống luôn mà xui ơi. Chậm chậm đi, mới mà. Kêu ai đó? Rồi, tèo á. Ai là đại diện họ nhà gái bước ra đây để cho ba của chú rể rất là mình là con gia nè. Chú đại diện đi. Đại diện đi thì coi em mời. Dạ bác đứng bên đây đi, bên đây chú. Chú bên đây. Rồi. Nhận một tay thôi chú ơi, vẫn nhận một tay được rồi. Ok, xách vô rễ ơi, vô rễ ơi, xách dây vô bên này. Rồi rồi, hai ba. Rồi hai bác mình cũng đi cái nè. Rồi, chăm chăm nha. Nhìn lên vô rễ, nhìn lên. Rồi. À, cái thằng đã xui gia hai bên kết cặp tình xui gia đã xong, còn cha mẹ của chú rể có quà gì không mà có thì có không không để tao cầu có tặng gì là cho không thì thôi để món đi để tao ngồi đó nó kêu rồi nó kêu thì tôi không có chơi làm là dễ chịu nha, có ai không? Đã chứ? Ai đi à? Ai đi luôn hả? Ừ. Rồi cái gì cũng dễ. Rồi cần phải chuẩn bị lên đây. Dạ hay cô xét vô à? Chị ơi, tôi quên đem tiền rồi, em cũng chịu thôi đi. Cháu, mặt cái này đủ cho cháu, chúc mừng cho cháu là tôi mất được rồi. Cầm lại nhìn ghé coi. Rồi vậy đó là ghé nè. Ghé 2, 3. Rồi chắc chắn đó là phải. Hai đi không phải là giỏi là mình à. Cô đeo luôn đi. Đeo lên đó. Chị đứng sáng vô cái chị ơi, chị gái sáng vô cái. Rồi, đúng rồi, nhìn nè. Nhìn ra chị ơi. Cô ơi, nhìn ra đây con luôn nha. Định chỉnh lại cho con đi. À, đúng rồi, nhìn ra nè chị. Dâu ơi. Rồi. Cái gia đình còn ai nữa mà. Rồi, chị sáng vô tí. Rồi, nhìn lên em nha. Hai, ba. Rồi.
Bây giờ ông bà cô bác thì còn ai nữa không ạ? Bước chân ra. Nếu không còn ai nữa thì buổi lễ hôm nay cũng là kết thúc. Chị tôi xin thay mặt gia đình mời giờ tất cả hai họ bước chân ra, bước chân vào buổi tiệc, dùng buổi tiệc thân mật và chúc hai cháu trăm năm hạnh phúc. Cũng xin trân trọng kính chào quan viên hai họ cùng toàn thể các quý ra có mặt ngày hôm nay để tham dự buổi lễ tân hôn của chú rể Ngọc Quý, sinh viên cùng cô dâu Trúc Liên. Lời đầu tiên tôi xin thay mặt cho họ nhà gái xin gửi đến tất cả quý vị có mặt trong buổi lễ tân hôn hôm nay lời cảm ơn chân thành, lời chúc sức khỏe và lời chào trân trọng nhất. Hậu tài quý vị ơi. Kính thưa hai họ, kính thưa tất cả quý vị khách quý. Hôm nay họ nhà gái chúng tôi là lễ tiễn đưa cô dâu về nhà chồng. Chúng tôi vui mừng cảm ơn quý vị đã góp mặt trong buổi cử hành lễ đón dâu. Trong không khí hết sức vui tươi, hai họ và tất cả đều rất quan. Riêng cô dâu chú rể chắc chắn sẽ cảm động đến quý vị. Vì quý vị chẳng quản ngại đường xá xa xôi, bỏ công ăn việc làm, bỏ thời gian quý báu, sốt sắng đến đây hết lòng chung lo hạnh phúc trong năm cho đôi trẻ. Ngày hôm nay cô dâu đã về bên nhà chồng, bắt đầu làm bổn phận dâu thảo vợ ngoan. Hai họ xuân gia sẽ càng gắn bó hơn nữa, tình thân thiết như thể tiễn đưa cô dâu hôm nay. Quả thật là niềm hạnh phúc to tát nhất của đời mình mà cô dâu cùng chú rể đang bình bình đón nhận. Mà chúng tôi xin thay mặt cho họ nhà gái có vài lời nhắn nhủ. Chúng tôi chỉ mong rằng họ nhà trai không có tinh thần trách nhiệm và hướng dẫn giáo dục con cháu chúng tôi trong những ngày xuất giá cùng hôn. Người xưa nói nhân vô thập toàn, ở đời không có người nào chẳng sơ sót. Con cháu chúng tôi tuổi còn nhỏ, việc ở đời cũng chưa được thành thạo. Trên đường học vấn công nôn dung hạnh điều chưa kém, đây cũng nhờ sự nhiều nhất của ông bà cha mẹ. Vì vậy mà ngày tiễn đưa con cháu chúng tôi hôm nay, nhân có mặt đông đủ hai họ và quý vị quan khách, chúng tôi xin chân thành ấy chúng tôi muốn nói cô dâu đây đang mong nhờ họ nhà trai cho thường xuyên chỉ dạy uống nắng nghiệm sơ sức nếu có. Kể từ đó con cháu chúng tôi sẽ càng xứng đáng là dâu thảo vợ hiền, trên tính ông bà sau phục tùng cha mẹ, sau nữa hết lòng quý mến anh chị em trong gia đình và họ hàng gia tộc. Đó là sự ước mong đến lâu của họ nhà gái chúng tôi, để tặng bỏ công lao dưỡng nuôi giáo dục cho con cháu mình sẽ trở nên người con gái xứng đáng. Ngày trước khi dứt lời, chúc cho chú rể Ngọc Quý sẽ giữ vững tay chèo chèo lái con thuyền tình yêu đi đến bến bờ hạnh phúc. Chúc cho cô dâu Trúc Liên mãi mãi xinh đẹp, xứng đáng là người vợ hình dâu thảo, cùng với chú rể Ngọc Quý gặt hái được nhiều thành công trong cuộc sống. Sau cùng tôi xin kính chúc cho hai họ và quý vị quan khách cùng tất cả anh chị em trong buổi lễ hôm nay được muôn vàn sức khỏe hạnh phúc và làm ăn phát tài phát đạt. Chúng tôi xin trân trọng thân ái kính chào. Thay mặt họ nhà trai rất cảm ơn riêng đại lượng và nhà gái đã đem một cái lời dành cho chúng tôi thành thật chia. Và một lần nữa tôi xin thay mặt cho hai họ xin mời tất cả quan viên hai họ và quý khách bước qua bàn tiệc để dùng buổi tiệc thân mật và chúc cho cháu trong mình nữa. Xin kính mời. Chào hồi môn làng xóm nô nức thi thầm, hai đứa con nét duyên vợ chồng. Ngày tháng ta sống chung nhà, bên nhau cho đến muôn đời sau. Hai vợ chồng mình đi cùng nhau đến nơi tận cuối chân trời. Anh là người
người mà em chọn yêu đến khi bạc trắng mai đầu. Bao buồn phiền vừa qua về anh luôn sẽ bao về giờ âm thầm che chở, mãi mãi nắm tay không rời nhau. Năm sau mình nọc ra thằng cô tí ngoan hạnh phúc gia đình, thêm tiếng cười trẻ thơ nhìn con mí bộ tập nói ba mẹ. Sáng năm mình lại vui chờ mong thêm tiếng nói cười của cô nàng công chúa, ấm áp nắm say duyên vợ chồng. Đường quê đám cưới linh đình, chú rể cô dâu luôn kề nhau. Làm lễ ba má tươi cười, tiến tới chúc phúc chào hồi môn. Làng xóm nô nức thi thầm, hai đứa con nét duyên vợ chồng. Ngày tháng ta sống chung nhà, bên nhau cho đến muôn đời sau. Hai vợ chồng mình đi cùng nhau chân trời. Kính thưa quý vị, lời nói đầu tiên xin được phép thay mặt cho gia đình thông gia hai họ xin được gửi đến tất cả các vị quan khách đang có mặt trong buổi tiệc ngày hôm nay lời cảm ơn chân thành và lời chào mừng trân trọng nhất. Vâng, kính thưa quý vị, và không để quý vị phải chờ đợi lâu, ngay bây giờ nghi thức lễ tân hôn của chú rể Ngọc Quý và cô dâu Trúc Linh của chúng tôi sẽ được cử hành ngay trên sân khấu này. Và xin trân trọng kính mời bước lên sân khấu đại diện họ nhà trai ông Lương Ngọc Trọng và bà Đinh Thị Thúy. Xin trân trọng kính mời bước lên sân khấu. Về phía đại diện họ nhà gái xin mời bà Hồ Thị Sang và cậu Bảy. Xin mời bước lên sân khấu, trân trọng kính mời ạ. Vâng, kính thưa quý vị, biến trầu đêm nghĩa phu thê, mẹ cha đã định em về với anh. Hết rồi, áo tím, áo xanh, bây giờ em đã có anh làm chồng. Xin chúng ta hãy cùng dành một tràng pháo tay thật to, thật dài và thật nồng nhiệt để chào đón chú rể Ngọc Quý và cô dâu Trúc Linh. Một tràng pháo tay thật dài để đôi yêu mới lên lễ đài hạnh phúc. Trân trọng kính mời. Trên sân khấu của chúng tôi là đại gia đình thông gia hai họ cũng như đôi gương đẹp đôi nhất trong ngày vui hôm nay. Xin chúng ta hãy cùng dành một tràng pháo tay thật to để chúc mừng đại gia đình của chúng ta trong ngày vui hôm nay ạ. Và được sự cho phép của đôi bên gia đình thì ngay bây giờ cũng xin được gửi lời cảm ơn chân thành đến tất cả quý vị quan khách đang có mặt trong buổi tiệc ngày hôm nay đã nhích chút thời gian quý báu của mình và đến chung vui cùng với gia đình của chúng tôi trong quá trình ngày hôm nay. Quá trình chiêu đãi tiệc thì không thể nào tránh khỏi sơ sót, xin quý vị vui lòng niềm tình bỏ qua cho. Xin cảm ơn quý vị rất nhiều và để thay lời cảm ơn, xin mời đại gia đình của chúng ta sẽ dành một lễ cúi đầu để gửi lời cảm ơn đến cùng tất cả quan khách. Xin mời chuẩn bị ạ. Và một lễ cúi đầu xin bắt đầu.
Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy ra, một lòng thờ mẹ kính cha, cho tròn chữ hiếu mới là đạo con. Để có được ngày vui hôm nay, không thể nào quên đi công lao dưỡng dục và sinh thành của cha mẹ mình. Ngay bây giờ xin mời cô dâu và chú rể chúng ta sẽ cùng dâng rượu báo hiếu cho cha mẹ đôi bên. Như nước trong nguồn chảy để thắt chặt thêm tình thông gia hai họ ngày hôm nay. Xin mời đôi bên gia đình chúng ta hãy cùng ly nhau để mừng cho bên có dâu hiền, bên có rể thảo. Xin mời. Đừng chờ mới nghe chú, đừng chờ mới chú ơi. Đưa tay ra thôi chú ơi. Rồi, nãy đây nè. Vâng, và xin mời tất cả quý vị quan khách bên dưới, chúng ta hãy cùng chung vui niềm hạnh phúc của đôi bên gia đình chúng tôi ngày hôm nay. Xin rót thật đầy ly của mình, nâng thật cao và uống thật cạn được không ạ, thưa quý vị? Và xin mời 1, 2, 3. Vâng, kính thưa quý vị, phần giới thiệu đôi bên gia đình cũng đã xong. Xin mời cô chú chúng ta có thể tiếp tục trở về bàn tiệc để tiếp đón những vị khách quý của mình. Trước khi về thì xin mời một lần nữa chúng ta hãy cùng bắt tay nhau để ngày càng thắt chặt tình thông gia nữa được không ạ? Xin mời. Có bao năm thay đổi nhưng lòng anh sẽ chẳng đổi thay. Nguyện tròn ở bên em mãi, dẫu thế nào cũng chẳng buông tay. Vì trời sẽ duyên cho chúng ta thành đôi, chừng chừ chi nữa hai đứa mình cười thôi. Sớm bước ra đường nhưng lòng mình sao chẳng vui. Ngó sang bên đường thấy em mà anh sao xuyên. Tối đến đêm về anh cứ ngẩn ngơ nhớ em. Sáng đến anh ngồi rồi cứ ngẩn ngơ nhớ em. Khiến cho tâm hồn anh giờ đang ở trên mây. Chờ bước đi vội sẽ tìm đến ngay thôi. Dù gặp đôi bàn tay về nhà mình cùng chung lối. Họ hàng hai bên chúc phúc cho duyên tình ta kết thành đôi. Và nguyện ông ta sẽ lối cho đôi mình bên nhau mãi thôi. Chẳng rời xa nhau cho đến khi tóc bạc như vôi. Lệ tình duyên thắm sẽ cứ thế lên ngôi. Dù cho bao năm thay đổi nhưng lòng anh sẽ chẳng đổi thay. Nguyện tròn ở bên em mãi, dẫu thế nào cũng chẳng buông tay. Vì trời sẽ duyên cho chúng ta thành đôi, chừng chừ chi nữa hai đứa mình cười thôi. Em mà anh sao xuyên. Tối đến đêm về anh cứ ngẩn ngơ nhớ em. Sáng đến anh ngồi rồi cứ ngẩn ngơ nhớ em. Có ai em là thiên thần ở trên xuống đây, khiến cho tâm hồn anh giờ đang ngỡ trên mây. Chờ bước đi vội sẽ tìm đến ngay thôi. Dù gặp đôi bàn tay về nhà mình cùng chung lối. Họ hàng hai bên chúc phúc cho duyên tình ta kết thành đôi. Và nguyện ông ta sẽ lối cho đôi mình bên nhau xa nhau cho đến khi tóc bạc như tôi. Ngay bây giờ chúng tôi một lần nữa xin quý vị hãy cùng nhín thời gian của mình lại một tí xíu nữa và cùng hướng mắt về sân khấu để chứng kiến nghi thức quan trọng nhất trong ngày vui hôm nay, nghi thức uống rượu do
bôi và hãy cùng chuẩn bị ly của mình, nước ngọt hay nước suối cũng rót thật đầy ly để chung vui niềm hạnh phúc ngày hôm nay được không ạ? Thưa quý vị, xin mời tất cả quý vị chúng ta hãy cùng chuẩn bị ạ. Xin mời cô dâu và chú rể chúng ta hãy cùng đối mặt vào nhau ạ. Vâng, và xin mời tất cả quý vị chúng ta hãy nâng ly lên thật cao chưa ạ? Rót thật đầy chưa ạ? Và 4, 2, 3. Chúc cho hai mẹ chúng ta trăm năm tình viên mãn và đầu nhiệm phu thê. Và kính thưa quý vị, ngày hôm nay để chứng minh tình yêu của mình dành cho cô vợ mới cưới thì có hai điều muốn yêu cầu chú rể chúng ta làm, không biết chú rể chúng ta sẽ chọn hành động nào ạ? Một là sẽ cõng cô dâu đi hết tất cả các bạn khách ở đây, và hai là chú rể sẽ hôn cô dâu đến khi dứt tiếng vỗ tay. Không biết chú rể sẽ chọn phương án nào ạ? Hỏi vậy thôi chứ biết thế nào cũng chọn hôn thôi, chứ nếu mà cõng xong là không còn tiếp khách nổi luôn á. Và xin mời tất cả quý vị chúng ta hãy chuẩn bị tràng pháo tay của mình chưa ạ? 1, 2, 3, vỗ tay ạ. To lên nữa được không ạ? Thật to nữa quý vị, chưa to lắm, to nữa đi ạ. Chúc cho hai bạn trăm năm hạnh phúc và xin cảm ơn quý vị rất nhiều. Xin cảm ơn hai bạn. Nghi thức vừa rồi cũng đã khép lại chương trình lễ của chúng tôi tại sân khấu trong ngày vui hôm nay. Xin mời hai bạn của chúng ta có thể tiếp tục trở về bàn tiệc để tiếp đón những vị khách quý. Bằng lòng theo anh về quê, kiều vàng mình đi trên đường đê, nắng mai chan hòa cho gia đình mình thành xưa gia trong lối về. Nhịp cầu đông đưa ta tin anh, trọn đời ai yêu em bằng anh. Đã bao lâu rồi anh rước em về, chờ đợi anh kêu em mình ơi. Đường gập ghềnh cầu che khó đi, có xa xôi em cũng đi theo chàng. Lòng bồi hồi chờ mẹ cha mỗi mặt, ngày dù khuya anh đưa em về Vinh. Sao mà vui có anh bên đời mình, ngày cày nương sâu chèo ghe tối ta tình ta. Mơ chia nhà cao gấm nhung lụa là nhà mình Bạc Liêu, mơ đông đầy con cháu. Bằng lòng theo anh đi về quê, kiều vàng mình đi trên đường đê, nắng mai chan hòa cho hai gia đình mình thành xuôi gia chung đường về. Nhịp cầu đông đưa ta tình anh, trọn đời ai yêu em bằng anh. Đã bao lâu rồi anh rước em về, chờ đợi anh yêu em mình. Chính voi gà, chính con gà, chính con ngựa có hồng mau. Xin lễ linh đình hay làm âm lịch này anh mang thêm quá trâu cao. Gặp mặt hai bác anh hỏi cưới, chờ đợi ý em muốn làm sao. Mấy năm yêu rồi giờ làm đám cưới sao, nay còn làm giàu. Vui sao mà vui có anh bên đời mình, ngày cày nương sâu chèo ghe tối ta tình ta. Mơ chi nhà cao gấm nhung lụa là nhà mình Bạc Liêu, mơ đông đầy con cháu. Bằng lòng theo anh đi về quê, kiều vàng mình đi trên đường đê, nắng mai chan hòa cho hai gia đình mình thành xuôi gia chung đường về. Nhịp cầu đông đưa ta tình anh, trọn đời ai yêu em bằng anh. Đã bao lâu rồi anh rước em về, chờ đợi anh yêu em mình ơi. Ơi họ ơi, nguyện đi theo anh đến trọn đời. Trọn đời ai yêu em bằng anh, giấc mơ tuyệt vời anh đón em về, giờ thì em yêu anh mình ơi.
trong dừng giờ gái lớn gái chồng. Ông bà ta nói thì luôn luôn đúng chứ đâu có sai. Em ơi ngày mai theo anh về Vinh Nhi. Hai bàn tay trắng anh sẽ lo lắng cho em hết đời. Vì yêu em nên anh mới lo làm, vì thương em nên anh hỡ chơi bời. Về bên nhau ta xây hạnh phúc lâu dài, về bên nhau ta xây tương lai người ơi. Bây giờ miền Tây đi anh, bây giờ miền Tây nha anh, bây giờ miền Tây mai sau anh sẽ sang giàu. Cười về trong đêm tân hôn, kiếm được thằng thú coi ngó. Gia đình hai đứa ăn mừng chung lớn ta cùng nâng ly. Ôi hò, ơi hò, ngàn ngàn hai ly quét sẽ đưa em về. Dân chơi xứ biển, em là con gái của cái vùng sông nước, cái trường lưu thủy và đại hải thủy. Đường nào con cháu mình cũng có phước. Ơn trên đã tính ra trước một bước thì ngại gì đâu mà anh không rước. Cưới vợ không phải là ván mạt trượt, thằng có ba bích thằng đó đi trước. Anh có mơ đất mấy ngàn hecta, thú vui tao nhã là trồng thảo dừa. Đợi em dưỡng ngang phải gọi là mướp mê lem có một vết xước. Bà áo bà ba trong gió lướt trước, nhiều lúc huyết áp anh muốn suy nhược. Bà con lối sớm họ chỉ biết ước họ khen thằng này ngó bộ mà được. Ông già anh thích chơi lan đột biến, còn má của em tay chơi cá coi. Lúc ở không đánh bài tươi sắc với mấy bờ trên cô Racing Boy. Canh chua cá lóc mà anh ăn không ngán thì em nguyện nấu cho anh cả đời. Nhưng mà lương tháng thì anh không được giấu, để em sắm vàng như vậy mới lời. Anh cũng không có chiếc G63, tài sản của anh là quay em pha. Chiều chở em đi mua cà rá ngon ngà cầu hát tích tình tình ta. Ơi hò, ngàn ngàn hai lý quét sẽ đưa em về. Rạng rỡ, anh
khẽ nói rằng em đẹp nhất hôm nay. Mấy trắng tinh khôi một ngày trời rốt mực. Em là cô dâu hạnh phúc nhất trên đời. Anh nắm tay em đi giữa biết bao người. Bạn bè say sưa trao lời mong chúc phúc. Ba má họ hàng cùng vui mừng hết mực. Trao những món quà để làm của hồi môn. Thử hôi trên đời còn gì mãn nguyện hơn. Giờ phút chúng mình nhiều đáp trừng đồng ý. Kỷ vật kết đôi trái tim và lý trí. Từ giây phút này mình đã thuộc về nhau. Chẳng cần hứa rằng đến răng long đầu bạc. Chỉ cần nguyện lòng sẽ mãi mãi bên nhau. Hơi thở cuối cùng tay vẫn nắm chặt tay. Chỉ cần vậy thôi em vô cùng hạnh phúc. Yeah. Ba má thật vui mừng. Họ hàng ai cùng chúc trăm năm bền lâu. Khi ba và má bước đầu chúng ta thành đôi. Dù vì em sẽ là cô dâu của anh. Ngày về chung nhà hai đứa yêu thật thà. Một hai ba càng hứa đi bia ngày vui. Ông ta buộc dây duyên tình chúng ta từ đây. Giờ mình là của nhau đến muôn đời nhé. Nguyện thề bên em và yêu chỉ em thôi. Bạn ơi ông ngó không rời. Nhẹ nhàng yêu bước em. Cùng nụ cười tỏa nắng cho em. Chìm ngập ngất ngây từng say. Gọi em giờ dễ thương nè. Và yêu của chồng đây à. Chúc anh người em yêu hạnh phúc mới bên em. Cùng nhau đi khắp chân trời. Ngày gì chỉ nắng mưa. Giờ chồng mình thiệt nhất đó là tâm đầu. Thề bên em và yêu chỉ em thôi. Bàn tay ông ngóc không rời. Nhẹ nhàng yêu bước em. Cùng nụ cười tỏa nắng cho em. Chìm đắm ngất ngây từng say. Gọi em giờ dễ thương nè. Và yêu của chồng đây à. Chúc anh người em yêu hạnh phúc mới bên em. Cùng nhau đi khắp chân trời. Ngày gì chỉ nắng mưa. Vợ chồng mình tuyệt nhất đó là tâm đầu. Vợ chồng mình tuyệt nhất. Kèm thêm tấm lòng chỉ mong chờ ngày tia má em bằng lòng. Bưng mâm hỏi han đàn cai xếp hàng cưới nhau về xét cho em làm bà quan. Dạ có thêm nàng dâu xinh xắn em ấm gia đình nếu có thêm được thằng cu u nụ. Trồng thêm rau đào ao nuôi thêm cá xé cho em làm má con anh. Tuổi mới đôi mươi xuân xanh đời em còn thiếu anh. Đừng cố chấp rồi cứ đi tìm quấn quanh. Đừng cố đi tìm thư mới rồi lại nghịch ý trời. Đã đừng duyên cho anh bên em suốt đời. Nếu như em bằng lòng thì cưới luôn không dài dòng. Mọi thứ anh có anh sẽ cho em luôn được không. Nói cho anh còn trong để anh thôi đời mong. Nhất quyết theo em cho đến khi nào em bằng lòng. Chờ đợi em về quê làm dâu tia má. Sống ở bên nhau cuộc đời có bao khổ đau. Vẫn yêu em một lòng son sắc sắc son một lòng. Tình tình tan tình ta tình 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 tan. Trăng sáng soi trên đường quê. Nàng dâu xinh xắn em ấm gia đình nếu có thêm được thằng cu u nu. Trồng thêm rau đào ao nuôi thêm cá xé cho em làm má con anh.
Tuổi mới đôi mươi xuân xanh, đời em còn thiếu anh. Đừng cố chấp rồi cứ đi tìm quấn quanh, đừng cố đi tìm thư mới rồi lại nghịch ý trời. Đã định duyên cho anh bên em suốt đời. Nếu như em bằng lòng thì cưới luôn không dài dòng. Mọi thứ anh có anh sẽ cho em luôn được không? Nói cho anh còn trong để anh thôi đời mong. Nhất quyết theo em cho đến khi nào em bằng lòng. Em ơi anh sẽ yêu em một lòng không phai. Anh đây xin nguyện trong kiếp sẽ yêu em hoài. Thời làm dâu khó đâu mấy đời, về đây có anh lo. Cả đời nó ấm hò, còn gì đẹp hơn. Gật đầu đi em anh còn về. Thưa ba má mình phải cưới lẹ. Em ơi kéo mai một anh già. Anh đây giỏi giang thiệt thà, cưới ai cùng vậy thôi thà. Cưới anh chồng hiền mà cưới được vợ ngoan thì cha mẹ rỡ ràng cùng lối xóm bà con. Sẽ ân thiệp cưới hồng, quà tư duyên đẹp hôn em, chẳng lo chuyện trầu cau. Trời ban cho tình duyên dài, chúng mình ta quyền lòng. Tay cầm tay đính ước, chân em bước như thiên thần. Ngày hai ta kết duyên bên vía trầu với mâm cao. Mẹ cha minh chứng thì em đây trao tơ lòng. Nguyện cho nhau ngày sau duyên chúng ta sẽ hòa mình. Bên nhà trai chúc phúc em sẽ là cô dâu hiền. Áo cưới cùng em thơm nồng mùi vải mới. Duyên tơ hồng lấy chồng miền xa xứ. Áo cưới thiêu rồng hai dòng sông hí cho nhau. Hẹn em ơi mùa thu trao những nụ hôn đầu tiên. Bàn tay em thầm mong trao chiếc vòng cưới lung linh. Quà cho em ngày nay anh nói rằng sẽ đẹp lòng. Xin tổ tiên minh chứng cho thấu tình nghĩa phu thê. Cưới cùng em thơm nồng mùi vải mới. Theo gấm cùng hoa ta mặc áo đỏ tươi. Sánh duyên tơ hồng lấy chồng miền xa xứ. Áo cưới thiêu rồng hai dòng sông hí cho nhau. Hẹn cho em niềm tin anh sẽ ân thiệp cưới hồng. Quà tơ duyên đẹp hôn em, chẳng lo chuyện trầu cau. Trời ban cho tình duyên dài, chúng mình ta quyền lòng. Tay cầm tay đính ước, chân em bước như thiên thần. Ngày hai ta kết duyên bên vía trầu với mâm cao. Khi mẹ cha minh chứng thì em đây trao tơ lòng.
sẽ là cô dâu hiền. Hẹn em ơi mùa thu trao những nụ hôn đầu tiên, bàn tay em thầm mong trao chiếc vòng cưới lung linh, quà cho em ngày nay anh nói rằng sẽ đẹp lòng. Xin tổ tiên minh chứng cho thấu tình nghĩa phu thê. Xin tổ tiên minh chứng cho thấu tình nghĩa phu thê.